dòng son tin bóng có màu đầu tiên của Bibia. Không biết dính màu tươi tắn giữ độ bóng lâu. Dù ngày hôm qua có như thế nào thì hôm nay nhất định phải tỏa sáng theo cách của chính bạn nhé. Son Bibia Lucky Satin Version 1 với đầy đủ những gạch đầu dòng đáp ứng các yêu cầu của hãng về một loại son tin bóng đáng mơ ước. Không bóng nhầy, không khó chịu hay dính dít, cảm nhận môi căng bóng với độ ẩm cao, che giấu hiệu quả các khuyết điểm môi, giữ màu lâu như lúc vừa mới thoa, không bị biến đổi màu như son tin thông thường khác. Son Bibia Lucky Satin Version 1 gồm có 5 màu, 01 be full, sắc nuôi cam sữa ấm siêu dịu dàng, 02 be yêu, sắc cam tươi, chỉ cần chút trang điểm nền là đủ xinh rồi, 03 be different, sắc đỏ cam, son lỏng môi sương sương thì ngất ngây, 04 be crazy, tôn đỏ tươi với base hồng cực dễ dùng, 05 be rich, tôn đỏ ánh tím nuôi bật. Nối tiếp version 1 là version 2 của dòng son tin bóng với chất son gel lâu trôi, dễ chịu trên môi. Một phần thưởng dành cho các cô nàng xứng đáng được yêu thương. Một chút son tin bóng Bibia Lucky Satin Version 2 giúp cho đôi môi trở nên căng mọng, đầy đặn. Với chất son nhẹ, căng bóng, dưỡng ẩm nhưng lại không hề mang đến cảm giác dính bết khi bặm môi. Thân son hình trụ, tròn thon mảnh và phần mút cọ lấy được lượng son vừa đủ dùng nên rất dễ điều chỉnh và tiết kiệm được son. Màu sắc ngọt ngào đáng yêu cho những cô nàng thích nụ hôn kẹo ngọt. Bộ sưu tập gồm 5 màu son: 06 sao mết ơ vuốt cam đất, 07 mvp ơ vuốt hồng huy, 08 gravery ơ vuốt hồng đất, 09 popularity ơ vuốt đỏ cam đất, 10 bt ơ vuốt hồng ruốc.